Xin chào mọi người, mình là Cà Rô. Hôm nay mình sẽ đến một điểm rất thú vị ở Hà Nội. Mình đang có mặt ở bến xe buýt. Và đây là mấy bà chim bồ câu béo ục ịch đang dạo bộ. Mình đã đi qua tháp Eiffel của Hà Nội. Đây là cột phát sóng của Đài Phát thanh Mễ Trì nha mọi người. Và điểm đến của mình hôm nay là làng gốm Bát Tràng, cách Hà Nội 16 km. Thực ra là cách trung tâm bờ hồ 16 km. Còn Bát Tràng thì vẫn là một địa danh thuộc Hà Nội. Chợ gốm Bát Tràng có rất nhiều sản phẩm làm từ gốm. Ở đây có gốm thủ công mỹ nghệ. Mình rất thích thú với những đồ gốm thủ công mỹ nghệ nhỏ nhỏ xinh xinh như thế này. Ở chợ gốm Bát Tràng thì cũng có rất là nhiều các loại gốm khác nhau với các mục đích sử dụng khác nhau, như là gốm trang trí với các bình, họa tiết, hoa văn rất là độc đáo. Ngoài ra thì còn có các loại đồ gốm dùng trong các ban thờ, gia tiên, các loại đồ gốm vật dụng trong gia đình, những chiếc ly, bình đựng hoa và các đồ trang trí được trang trí rất là tinh xảo. Ngày nay thì với công nghệ sản xuất gốm ngày càng phát triển thì làng gốm Bát Tràng đã cho ra đời rất nhiều các sản phẩm mới độc đáo, được ưa chuộng trong nước và cũng được sử dụng để xuất khẩu ra nước ngoài. Nghề làm gốm ở Bát Tràng đã có từ cách đây gần 1000 năm. Ngay từ thời vua Lý Công Uẩn rời đô từ Ninh Bình về Thăng Long thì một bộ phận những người dân làm gốm thủ công đã theo vua về đất Thăng Long này, và họ đã tìm được một cái vùng đất ở ven sông Hồng, đó chính là Bát Tràng ngày nay, để làm nơi sinh sống và sản xuất gốm. Kỹ thuật chế tạo các đồ thủ công từ gốm của người Bát Tràng đã nổi tiếng khắp trong và ngoài kinh thành Thăng Long. Đồ gốm của các nghệ nhân Bát Tràng cũng được cung tiến để sử dụng trong cung vua. Ngày nay thì làng gốm Bát Tràng đã rất là nổi tiếng, và hàng năm thì làng gốm Bát Tràng đón tiếp rất là nhiều du khách trong và ngoài nước đến tham quan, mua sắm các sản phẩm làm từ gốm. Dạo quanh một vòng chợ gốm Bát Tràng, cuối cùng thì mình cũng tìm thấy một cái xưởng dạy cách làm gốm thủ công. Ở đây thì có rất nhiều các sản phẩm gốm vừa mới được sơ chế. Sau khi sơ chế thì người ta sẽ đem phơi khô và đem nung ở một cái nhiệt độ để tạo ra các cái sản phẩm gốm. Sau đó thì trang trí các hoa văn lên trên gốm. Mình đã dừng chân tại xưởng gốm của chị Hiền, và chị đang chỉ cho mình cách tạo ra các sản phẩm gốm từ những miếng đất sét. Đây là một chiếc bàn xoay, và trong xưởng của chị thì có khoảng vài chục cái bàn xoay như thế này. Các nghệ nhân sẽ đặt những cái cục đất sét lên trên cái bàn xoay này, và sau đó dùng những ngón tay khéo léo của mình để tạo ra hình dạng cho cái sản phẩm gốm.
Dưới đôi bàn tay khéo léo của người nghệ nhân thì miếng đất sét đã dần hiện ra những hình dạng, từ một chiếc bát tròn đến một chiếc cốc, rồi lại biến hình thành một chiếc lọ hoa. Mọi thứ diễn ra rất là nhanh chóng và những ngón tay khéo léo thì liên tục tạo ra những cái hình dạng và hoa văn khác nhau trên miếng đất sét. Từ chiếc bình đựng hoa, rồi cục đất sét đã biến hình thành một chiếc đĩa rất là đẹp mắt như thế này. Nhìn người nghệ nhân đang sáng tạo thì có vẻ mọi thứ rất là dễ dàng. Mình thậm chí còn nghĩ đến đủ mọi sản phẩm mà mình có thể tạo ra từ những cục đất sét kia. Chị Hiền đang tạo ra một chiếc đĩa có hình dạng một chiếc lá sen. Mình luôn yêu thích những sản phẩm làm từ đất sét, loại nguyên vật liệu rất là thân thiện với môi trường và cũng rất là an toàn trong sử dụng. Từ cách đây hàng trăm năm, cha ông ta đã sử dụng đồ gốm để chứa đựng và chế biến thực phẩm. Chúng rất là an toàn cho sức khỏe. Ngày nay thì đồ gốm vẫn tiếp tục được sử dụng trong sinh hoạt thường ngày của chúng ta. Và còn hơn thế nữa, đồ gốm trở thành những tác phẩm nghệ thuật, những vật trang trí không thể thiếu được trong cuộc sống này. Sau khi xem chị Hiền hướng dẫn thì mình cũng bắt tay vào việc thử làm đồ gốm. Khi quan sát thì có vẻ rất là dễ các bạn. Tuy nhiên mà khi bắt tay vào thì mới thấy là không hề đơn giản chút nào. Ban đầu thì mình cũng tạo được một cái hình thù tròn tròn, hơi giống một chiếc bát. Là nếu như là người chưa bao giờ mà trải nghiệm cái việc làm gốm này thì bạn sẽ cảm thấy khá là lúng túng khi xoay một cái bàn xoay. Cố gắng giữ cho nó quay đều, giữ được vận tốc, và còn tay còn lại thì cố gắng làm sao để nặn và sau nhiều phút loay hoay với cái bàn xoay và cục đất sét thì cái bình của mình có vẻ như càng ngày càng méo đi. Càng cố gắng thì nó lại càng méo hơn các bạn ạ. Cuối cùng thì nó quay về nguyên dạng là một cục đất sét. Đúng là không hề dễ dàng một chút nào. Khi chúng ta quan sát các nghệ nhân chế tạo thì chúng ta cảm thấy rất là đơn giản. Thậm chí lúc đó mình còn nghĩ ra là nếu mà mình làm thì mình sẽ tạo ra vài cái sản phẩm với vài hình dạng khác nhau cơ. Nhưng không ngờ là nó lại
cục đất sét như thế này. Rồi mình quyết tâm thử với một cục đất sét khác. Lần này thì mọi việc có vẻ suôn sẻ hơn. Mình sử dụng 2 ngón tay để tạo hình cho cục đất sét và nó cũng bắt đầu ra được một cái hình tròn tròn. Khi mà xoay cái bàn xoay này các bạn, thì cái tác động lực lên trên đất sét không được quá nhiều. Khi mà tác động quá nhiều lực lên đó thì có thể nó sẽ làm méo cái hình dạng của cái đồ vật mà mình định tạo ra. Mình đã mắc một sai lầm và mình định sẽ nhẹ tay hơn. Cuối cùng thì nó cũng ra được một cái lọ hoa tròn tròn như thế này. Như nâng trứng các bạn ạ, nếu không nó sẽ bị vỡ mất. Cuối cùng thì mình cũng hiểu được cái sự khéo léo của người nghệ nhân trong việc làm gốm. Nếu như không có kỹ thuật và không khéo léo thì không thể nào tạo ra được những cái hình thù như mong muốn. Sau một hồi loay hoay thì cái bình của mình lại quay trở về với cái hình dạng ban đầu. Thất vọng tràn trề nha mọi người. Nguyên một cục đất sét không hề thay đổi hình dạng sau 15 phút loay hoay. Mình quyết tâm là thua kèo này ta bày kèo khác. Lại đặt lại một cục đất lên trên bàn xoay và tạo hình cẩn thận như hướng dẫn. Ban đầu thì nó cũng ra được một cái bình tròn tròn như này, nhưng mà không hiểu sao là càng ngắn thì nó lại càng méo các bạn ạ. Càng cố làm cho nó tròn thì nó lại càng méo xẹo sang một bên. Mình tự nhủ là mình sẽ kiên trì đến cùng. Nếu không được thì ta sẽ thử tiếp lại với một cục đất sét khác. Rồi xong, bao nhiêu thiết kế mà mình tưởng tượng trong đầu đều đã biến thành tro bụi. Và bây giờ mình chỉ mong muốn làm sao để mình có thể tạo ra được một chiếc bát thật đẹp thôi, cũng đã khó khăn rồi. Và đây là tác phẩm của mình. Cuối cùng thì nó lại thành ra là một cái bát méo. Vẫn không hề nản chí, mình lại tiếp tục với một cục đất sét khác. Và đây là tác phẩm của tôi, cây đèn thần của Aladdin. Mình thử đến lần thứ 6 rồi các bạn ạ. Liên tục và không hề nản chí. Trong xưởng lúc này chỉ còn có một mình thôi. Và lại một cây đèn thần nữa ra lò. Thậm chí nó lại còn bay khỏi cái bàn đá xoay nữa chứ.
so sánh lại hai hình ảnh lúc mới đầu và lúc mà cố gắng hết sức của mình thì nó ra hai tác phẩm như thế này đây. Lúc thử nghiệm mới đầu thì nó còn ra hình tròn, nhưng mà kết quả càng cố gắng thì nó lại càng tạo ra cây đèn thần. Thật là thất vọng quá đi. Rồi mình quyết định là vì mình không có cái hoa tay nào nên là mình sẽ đi mua đồ gốm vậy. Cuối cùng thì mình đã chọn được một vài chiếc đĩa gốm ở trong một cửa hàng với giá sale 50%. Trên đường trở về nhà thì mình có đi qua con đê dọc sông Hồng. Lúc này thì đèn trên các cái cây cầu mà bắc qua sông Hồng rực sáng rất là đẹp. Chuyến xe buýt điện cuối cùng và hành khách duy nhất đã cập bến. Những chiếc xe màu xanh yêu thương của tôi, những chiếc xe buýt điện, và lúc này chỉ còn một mình tôi, hành khách cuối cùng. Rồi, xin cảm ơn các bạn đã tham gia hành trình đến làng gốm Bát Tràng cùng tôi. Xin hẹn gặp lại vào chuyến hành trình tiếp theo.